Hey everyone, Hey I'm em. Ryan Reeve Morales, lead producer of gameplay on League. You might remember me from all those Không, một trong những cái đội mà làm tốt nhất ở bên phía của Riot á là cái đội mà phát triển ra con tướng mới á. Mấy con tướng mới anh em thấy nó là những cái sự pha trộn. Nó là những cái sự pha trộn của những vị tướng cũ nhưng nó có cái bản sắc riêng. Đó thì tôi đánh giá khá là cao của cái đội phát triển tướng á. Nhưng mà tôi vẫn đang mong chờ một con tướng giống Invoker. Con tướng đó ngày xưa tôi đánh Dota 2 bén lắm anh em ơi. Bây giờ mà ra con tướng đó ha, con tướng đó đúng là con tướng mà Imba luôn á, nó xuất hiện luôn. Một con tướng điều khiển nguyên tố. Ha, nghe thấy hấp dẫn ha, một con tướng điều khiển tất cả những nguyên tố, không phải là Kiana. Kiana nó hơi phèn. Nó không phải là pháp sư đại tài. champion roadmaps. Xem mít chết But của Team today, Secret với lại for Separate đi. reasons I Ủa cái đó can't coi chưa? even Ngày hôm qua tôi fathom, coi chưa? they put me in front of a camera again to talk about all of League this time. So buckle up as I dive into some of the champions we have in development. After that, I'm going to pass the metaphorical mic over to Riot Froxon, who is going to talk to you about the recent durability update as well as our plans for preseason. Phát triển tướng trong năm 2022. So before we get into the new champions coming up this year, let's take a quick look back at the champions we've released in 2022 so far. First, we had the speedy ADC Zeri, then the girl boss Renata Glass. Renata Glass. After that, the Void Empress herself, Belvet. Belvet là một cái sự thất bại. Hồi nãy tôi có khen mấy anh em bên phía của Riot Game về cái việc mà phát triển tướng, nhưng riêng con Belvet này là một cái sự thất bại. And then most recently, the Samira hệ nước nữa. Samira hệ nước dù sao cũng hay. Just around the corner, we have the Udyr VGU, complete with a dad bod worthy of the Freljordian gods. Nè, cái con Udyr là cái con pha trộn của những con tướng Udyr's khác. development has been a long journey, especially since he's been the first VGU that we've done that's had an ultimate skin. We appreciate you all being patient with us on this one, and hopefully the wait has been worth Nhìn it. màu sắc nhìn cũng được quá ha. Nhưng mà nó vẫn tù anh em, nhìn cái không có cái kỹ năng đặc biệt nào. So in nhìn nó addition vẫn to the tù. new champions we've released this year, we've also been shipping a lot of mid-scope updates to various champions, including Janna, Ahri, Swain, Talia, Olaf, and recently Sivir. Đừng cấp tướng ha. Because we slowed down the release of new champions, we've had a bit more time to ship smaller updates to champions on the roster that have fallen behind the pack. So the goal of mid-scope updates isn't to reimagine a champion's visuals, theme, or gameplay. That's reserved for VGUs. Instead, we want to freshen up the champions that aren't living up to the expectations of the players who love them. We try to strengthen their fantasy even more, rather than reinvent it. So for Swain, we pushed his fantasy of an unkillable frontline mage to the max. Thật ra đang có một cái đội hình mà bên phía của Riot Game có thể phát triển được anh em. Đó chính là cái đội hình triệu hồi sư. Một cái layup full team triệu hồi tướng để có thể boost trụ. Đó là cái hướng mà Riot, một cái đội hình mà Riot chưa khai thác á. Đội hình đó rất là khó chịu luôn á anh em. Đội hình đó nhìn vô chắc chắn sẽ cực kỳ khó chịu. Ahri, we focus on her fantasy of a mobile mage rather than the assassin she had become. We saw really great responses Nó to thay these đổi rất projects, nhiều về as mặt well trò as chơi á. healthy play rate spikes after their release. Given all of this, we want to keep pursuing mid-scope updates, and we already have a few champions we're Đâu, tướng exploring, mới nè. including Nico and Syndra. Chỉnh sửa Nico với lại Syndra hả? Tướng mới kìa anh em, tướng mới kìa. Để coi con tướng nào mới được So giá now hàng. let's talk about some projects I've been super excited to share with you. Ok. So later this year, we have a Tướng chống chịu đường trên ở Surima. new top lane tank hailing from Shurima, who I briefly mentioned in the last champion roadmap. This new champion will introduce a partition Một phần của Surima. Surima thì chúng ta đang có thể tên, đang có được Nashot là hai vị thần. Shurima that we haven't explored yet. The city of Nezuma. Nezuma. Cái này giống cái skin của con Nunu ha. Skin Nunu có một cái skin gì đó giống như thế này. Anivia cũng có cái skin gì đó giống như thế này.
Now, Azuma is an oasis city-state in the southern outskirts of the desert, and unlike the rest of Shurima, they don't bow to Azir. Hạt giấy hả? Hạt Situated giấy. on one of the only water sources for miles, the people of Nezuma had to Người compete đàn ông with tại giant Rintanera đã monsters cởi just bỏ bộ áo của trying to mình để stay tìm hiểu về hydrated. xu hướng và thời It trang was tối a nay hard 48 giờ là cái gì vậy ông but nội? they eventually claimed the oasis as their own. Chủ nhân của sa mạc and và built xây their dựng của society xã hội của around mình ở it. trên đó. Now, 500 years later, this new Xây dựng champion 150 leads the tướng sĩ warriors dẫn of đầu chiến Nezuma binh hunt Nezuma để those săn same đuổi những loài monsters, quái vật như using vậy, the rare sử dụng resources nguồn they tài gained nguyên to khan build hiếm their để xây dựng cơ sở hạ infrastructure tầng and và weapons. xây dựng hệ thống He chiến đấu. actually fought one of Anh the ấy đã chiến đấu với một trong những con quái vật khổng lồ nhất sa mạc. largest monsters the desert Nghe thấy has hấp ever dẫn ha. known, creating Tạo nên một chiếc tô phốt độc nhất từ bộ da có thể hồi phục của nó. Như vậy là ông tướng mới này có khả năng là sẽ có skill hồi phục đến từ cái bộ da của một cái con quái vật mà ông đã tiêu diệt. Một trong những cái skill ha. his unique Entophos out of its rare regenerating hide. Entophos are huge, Tô phốt là một loại vũ khí cùn khổng lồ thường được sử dụng theo hướng phòng ngự. blunt weapons that can be used defensively, but at any moment he can Nhưng bất kỳ lúc nào anh ấy cũng có thể phá vỡ nó để lộ ra cọc song kiếm được mài dũa. Assassin Rift chăng? Hidden Blades. Nghe thấy hấp dẫn chưa? Nghe thấy hấp dẫn nhờ. shatter them, revealing carefully crafted blades capable of tearing through any foe in seconds. Soon after, the hide Một thoáng sau lớp da sẽ tái tạo lại thành món vũ khí như ban đầu. will regenerate back to its blunt form, so he can like bludgeon the crap out of you. À là đấm bạn hả? Đấm bạn là đấm tay đúng không? Sau đó cái chiêu đó có thể là cái chiêu cuối. Chiêu cuối chuyển thành một cái dạng nào đó mà có cái vũ khí, một cái cặp song đao chẳng hạn. It's honestly quite impressive to see. But you don't have to take my word for it. The entire city-state is basically permanently impressed by him. I mean, he's Kasanti, the pride of Nezuma. You don't get that title for nothing. Một danh hiệu ha, một danh So hiệu của after cái thành phố ha. Kasanti, we will be releasing the highly anticipated Aurelian Soul CGU. To remind everybody, a CGU, or CGU là gì Comprehensive vậy anh em? Gameplay Update, is a new type of update we are testing out on Aurelian Soul. So the goal is to completely reimagine Làm lại Asol's hoàn toàn cái lối chơi của gameplay Aurelian Soul. without changing its visuals or narrative at all. Son Since nghìn let's đầu be vải honest, trưởng. those aspects of Aurelian Soul are still amazing, even by today's standards. But I know what you're thinking. Less talking, Mr. Reeve, more action. And by action, we mean videos. Okay, fine. Twist my arm a little bit more, will you? Now keep in mind, the visuals are still a work in progress. One of the goals was they breathe fire, of course. Dragon theme. Skill mới hả? And what do dragons do? Well, they breathe fire, of course. Asol's new Q allows him to breathe fire for as long as he has mana to do it. But let's not forget the other thing dragons do, fly. His new W allows him to take to the skies. But this time, he doesn't have to walk in a straight line for like ever. He can now fly with the push of a button. But really, let's be honest. He's a dragon. And if there's one thing more iconic than either flying or breathing fire, Nhưng mà vừa bay vừa phun được không? Vừa bay vừa phun được không? it's flying while breathing fire. À đây là Which chính you xác can nè. do by combining his Q and W. Tục, We did it. tục. So after Aurelian Soul, we have a champion I've been literally dying to talk to you about. Nhưng mà nó có bị gây sát thương không ta? Khi mà nó bay One ở of the trên things the trời như League vậy. community hounds me about constantly is wanting to see more Darkin champions. Darkin Thêm fans vị are tướng like, mới "Throw Darkin me a hả? freaking bone here." Ok. And believe you me, Nó giống như nói chung là cái skill vừa rồi nó giống như một cái skill của một con rồng ở bên Dota, tôi nhớ không nhầm. I'm right there with you, barking for some Darkin. Nó cũng tốn năng lượng anh em để At khe around lửa. 2:34 a.m., I woke up in a... If I want more Darkin, I can À, just giống con talk Phoenix to hả? the team about it. À, Phoenix thì có chiêu ác hơn anh em, Phoenix thì đã hơn. Rồi con này nó bay nó hơi tù, cái nhìn hình ảnh nó bay nó hơi chậm, nhìn nó hơi tù cái. Hình như là lúc bay thì mình chỉ bay theo một cái hướng đã cố định từ trước thôi, chứ không có được kích hoạt. Ví dụ như nó được kích hoạt ha, ví dụ như nó được cường hóa ha, trong một khoảng thời gian ngắn thì nó tự do di chuyển xuyên qua những cái địa hình, thì cái bay đó là cái bay mà nó khác. Còn cái bay này nó giống như cái bay đang có của con rồng á, tức là bay từ điểm A cho tới điểm B.
Ở trong cái thời điểm đó thì mình có thể mình khè lửa. Nhìn nó hơi tù, cá nhân tôi thấy nó hơi tù. And gosh dang it, I did just that. And the team was like, heck yeah, we want more Darkin as well. We love Darkin. So yeah, long story short, we're making a new Darkin assassin. Tướng sát So thủ I know Darkin you're mới gonna hả? ask next. What's the weapon? Each Darkin is trapped in some super awesome weaponry. Please tell us what it is. We must know. And while I love watching you all Ông này squirm dẫn and chuyện my cũng vui quá ha. intricate yet vague Ông dẫn champion chuyện cũng roadmap vui quá chứ. teasers, I'm not gonna be that cruel. Darkin mới, Darkin là mình đang có con Atrox nè, cầm kiếm, con cây nờ cầm lưỡi hái. Darkin còn con nào nữa anh em? Darkin còn con nào nữa nhỉ? Tôi chợt hết nhớ được. Hết rồi đúng không? Today. Riot hả? Riot là dạng Darkin hả? Riot là dạng một cái thực thể nào, một thực thể linh hồn mà. Ồ, Riot là Darkin à? Tôi tưởng Riot là cái thằng, một cái thực thể linh hồn mà bị BD gì đó chứ. The weapons are like the coolest part about Darkin after all. So this one Cũng was hấp dẫn actually á. trapped in Tướng Darkin này sẽ bị bẫy ở bên trong một chiếc dao găm. a dagger, which is now a Darkin dagger, of course, because that's how that works. Dao găm. And here's what it looks like. Này giống dao găm mà có cả cái móng. Này giống cái dao của con Pike ha. Nói chung là giống cái đồ của con Pike ha. Nhưng mà nó có cả cái con mắt kìa. Ooh, so edgy, so dark. Ghê vậy. And as to who or what got a hold of these daggers, well, you'll just have to wait and find out. Cái gì đang chờ đợi? Or what got a hold of these daggers, well, you'll just have to wait. Chắc là tôi nghĩ là một cái cốt truyện của một cái nhân vật nào đó là người thường, sau đó có thể là đi truy tìm kho báu, hoặc là bị có cái câu chuyện nào đó, xong rồi vô tình nhặt được cái dao găm, xong rồi bị thực thể ở trong cái dao găm đó chiếm đoạt cơ thể. And find out. Chiếm đoạt cơ thể. Another thing a lot of people have been asking to see progress on is the Ari update that we announced at season start. Well, the ASU team has been hard at work and is ready to share some art, like the final composition seen here. The base version is close to complete, and the team is super excited to show you some of the progress on Đây how là she's Ari looking. ha, là thay đổi Ari There's anh a em. ton of skin before Ari we có can nhiều get her in trang phục vải trưởng. Ari đúng con cưng luôn. thing. Ari For với lại champ- lắc á. On top of wanting a new Darkin, Ngoài vị tướng đâu để tôi one tua đó. small thing. On top of wanting a new Darkin, Ngoài vị tướng Darkin được we've trong seen a lot chờ. of players ask Nhiều người chơi cũng muốn tôi mở rộng khu vực Isto là us to khu vực expand nào on nhỉ? Ixtal. We've also heard you asking for us to make Tướng a thuật male sư nam. enchanter. Well, I say, why not both? Isto là khu vực I'm nào happy vậy anh to em? say we have right now Nó nằm ở trong Demacia hay là Ionia hay là Surima hay là khu vực nào? Tôi cũng không nắm rõ về cái cốt truyện nữa ha. Isto là khu vực in nào nhỉ? very early development. A new male enchanter Chỗ có Kiana hả? Kiana. from Ixtal. The new champion will show a very different side Kiana là nguyên tố đúng không? Điều khiển nguyên tố đúng không? to Khác xa với những lâu đài far nguy from nga the mà lavish Kiana đã palaces lớn Kiana lên. grew up in. So take a look at this art teaser that the team working on and put together. Anh ấy đang lên Oh ý my tưởng. god, they're so adorable. Này là gì? Này là điều khiển tinh linh hả? Này điều khiển 3 tinh linh hả? Thuật sư nam điều khiển 3 tinh linh, có bị BD quá không vậy? Ha? Nhưng mà nhìn cute á, 3 tinh linh thấy nhìn cute á. Thì thường là chúng ta đang có dốc đồ đang điều khiển tinh linh ha. Giống như giúp nào pích là đồ các thứ của Lulu. Team working on and put together. Oh my god, they're so adorable. Rồi cái Wow. nguyên tố vừa rồi không biết là That's cái nguyên enough tố nào. cuteness for now. So as promised, let's hear from Riot Foxon on the champion durability update and preseason. Cập nhật tướng chống chịu. Ok. aka Riot Frog. Hey everyone, Mà thường là thuật sư thì đa phần là sẽ có cái chiều hướng là búp nhiều hơn anh em. Cái vị tướng búp có thể là hỗ trợ, chơi trong vai trò hỗ trợ. I'm Matthew Long Harrison, aka Riot Froxon, lead game designer on the Summoners Rift Trưởng team. thiết kế trò chơi. We work on things like balancing the game, Nè ông này mới chính là ông bị chửi nhiều nè.
Ông này chính là ông bị chửi nhiều nè, chửi riết rồi nhìn mặt ổng kìa. Vô cảm luôn đó chứ. In-game systems like the durability update and items, and preseason. I've got a few things to cover today. Nhìn mặt ổng là bây giờ là nhìn mặt ổng bây giờ là kiểu như là xong luôn rồi đó. Nhìn mặt ổng bây giờ là kiểu như là xong luôn rồi đó. Vô cảm với những cái tác động của xã hội. Không quan tâm tới những cái tác động của xã hội nữa. Ai nói gì mặc kệ. Tôi chỉ phát triển cái trò chơi để ngày càng hấp dẫn hơn và cuốn hút người chơi hơn mà thôi. Let's jump right into it. A few patches ago, we launched the Champion Durability Update. Our goal was to increase the durability and reduce the damage and healing of every champion in League. Nhưng mà anh em thấy là cái game của mình nó đang có một cái dấu hiệu có thể gọi là cân bằng lại giống ngày xưa. Tức nghĩa là cái chỉ số của tướng nó được gia tăng thêm. Nhưng mà bây giờ ở phiên bản này chúng ta đang có sức mạnh đến từ rồng nó được gia tăng thêm. Thì sức mạnh đến từ rồng nó bù qua với sát thương. Thì nó khiến cho nó giống như là nó quay lại với ngày xưa, anh em hiểu không? Là khi mà ngày xưa thì rồng yếu thì vô đam nó ít hơn. Còn bây giờ ngày xưa cũng yếu hơn so với bây giờ nữa về mặt chất tướng nữa. Chung là nó nâng cấp cả hai lên anh em. We've been closely monitoring the results, and after some targeted adjustments, we're really happy with where the update landed. A lot of you have mentioned how much you like the update, and that it feels good to have fights last longer with more chances for skill expression. And we're glad that it helped make League feel fresher. That said, we don't have plans to make changes of this size outside of preseason in the future, unless it's really necessary. What we don't want is for huge changes like this to disrupt League's competitive integrity, especially in the middle of the season. Speaking of which, let's talk about our plans for preseason. Tiền mùa giải năm 2023 hả? Sắp tới ha. Similar to last year, we're making more targeted changes. Mùa giải vừa rồi là mình đang có những cái sự chỉnh sửa ở trong rồng khá là nhiều. Coi năm 2023 thì mình sẽ chỉnh sửa cái nào. Runes Reforged, Elemental Rift, or the item update again. So for this preseason, we're updating systems including communication and vision, making the jungle more exciting and accessible. Tầm nhìn và giao tiếp hả? Chưa hiểu lắm. Tầm nhìn và giao tiếp. And bringing back a familiar foe. Sự trở lại của một nhân tố quen thuộc. Hệ thống giao tiếp và tầm nhìn. To some of our other games. So we're giving it some much needed attention with new features that'll make it easier to communicate with your team and walk away with the win. Thêm những cái pin mới hả? Hay là như thế nào? Để có thể gia tăng thêm cái khả năng giao tiếp. To that, we're expanding our Nè. Thêm cái hệ thống binh mới ở trong game. Rồi sẽ có thêm một vài những cái binh mới nữa. Ví dụ như là tao đéo lên được trên đâu. Có kiểu là như vậy. Mày tự chết đi, hoặc là những cái binh như là binh chúng ta hãy cùng đai nhé, hoặc là hãy giúp tôi ở trong rừng nhé, kiểu là như vậy ha. Binh những cái mục tiêu mà in-game ping system to allow for better communication with your team. The current system only lets you share very basic communications. And while we appreciate your ingenuity with the limited pings you have, we wanted to give you more opportunity for clearer communication. The updated pings will include everything you already know and love, plus expanded vision options and a call to engage. Nguy hiểm. We're also thinking about push đồ các thứ ways to emphasize pings with teammates. Cái binh này căn bản là những cái binh strategy for objectives and keep track of where pings are on the map, even if they're off your screen. Từ anh em để coi thay đổi hệ thống như thế nào. Mấy thay đổi này mấy thay đổi giao tiếp bình thường thôi à. Còn thay đổi về mặt in game á mới là cái thứ thay đổi mà tôi nghĩ là tôi quan tâm hơn. Hiện tại tầm nhìn ha, đây mình đang nói tới một cái sự thay đổi khác là tầm nhìn có thể được nghiên cứu và chỉnh sửa, và nó là cái thay đổi lớn ở trong cái phiên bản mới, trong năm mới. Vừa rồi á, trong những cái bản cập nhật á, nếu như anh em nào để ý á, là chúng ta có một cái sự thay đổi nhỏ khi mà chúng ta cắm mắt á, là cho luôn cả cái lượng tầm nhìn liền ngay lúc đó. Có một cái chỉnh sửa phiên bản 12.13 hay là 12.12 gì đó, tôi nhớ không nhầm nữa, thì có một cái sự chỉnh sửa lúc đó anh em, nếu như anh em nào để ý. To that, we're exploring ways to make vision trinkets more intuitive. You'll be able to see how many wards you have on the map and preview where they'll go when placing them in walls. Giúp cho game nó dễ hơn. Cải thiện Another khu rừng. focus this year is the job. Một vấn đề nữa tập trung là thay We đổi know khu it's rừng. often a highly stressful role where you need heaps of knowledge to be baseline. Nhiều kiến thức để mà thực sự tối ưu. There's a lot riding on junglers, as they're often the backbone of the team's strategy, while sometimes getting unjustly flamed.
So we're looking to make some changes to make jungling more intuitive, and to help alleviate some of its more painful parts. Our first change is improving buff sharing. Donating buffs to your laners is an important part of being a jungler, but it feels bad to lose the gold, experience, and bonuses they provide. Chia sẻ hả? Cái cơ chế chia sẻ hả? We're exploring a bunch of things to make this more painless to junglers, like buffs leaving behind a little friend that also has a buff, and a few other potential directions. We're also looking at ways of improving jungle camp patience rules. The goal of this change is to make it so you don't get overly punished by accidentally pulling camps too far. You shouldn't have to know exactly what pixel to stand on to do red buff and raptors at the same time without... Nhiều khả năng là mình sẽ thay đổi khiến cho việc đi rừng nó dễ hơn một chút anh em. Với lại có thêm cái lượng tiền, thêm lượng kinh nghiệm. Theo như cái lời chia sẻ thì mình đang thấy được cái điều đó ha. We know some junglers like to hyper-optimize their clears, and we want that knowledge to be rewarded. We'll still keep unique, optimal clears for different champions, like Kayn starting raptors and Shaco doing whatever it is he does. All this said, we're not trying to make mastering jungle easier, but we do want to make it easier to start jungling. Hết chưa? We still want Có thay đổi gì the lớn không? improvements we're exploring for the jungle. Rồng hóa kỹ. Ngon. Favorite Drake, the Chemtech Drake. Không có ai xua đuổi hết. Không có ai xua đuổi con rồng hóa kỹ đó hết. Nó là một con rồng ngon. Do mấy ông làm nó lỗi. Do mấy ông làm nó bị lỗi game. Chứ không có ai xua đuổi hết. Ông đừng có đổ lỗi cho chúng tôi. While we're bringing Chemtech Drake back from the dead, Mấy ông nhiều lỗi quá thì mấy ông bỏ. instead, Đừng có đổ lỗi cho the chúng new tôi. improved Chemtech Soul grants more damage and damage reduction when you're low health. And when the Chemtech Drake takes over the rift, Con rồng này ngon anh em. Con rồng này nó thay đổi trò chơi for nhiều. example, Scry's Bloom will grant movement speed when moving towards revealed Rồng này enemies. hay á. Con rồng này nó tạo ra những cái map mà hay nữa. Like from blue buff. Ôi da, cùng mắt cái hạt thông nổ gì mà nảy xa quá vậy? Cái hạt thông nổ gì mà nảy xa quá vậy? And Blast Cone will take you further than ever before. Hạt thông nổ của con rồng hóa kỹ map mới à? Ồ, nảy xa hơn nè anh em. Like from blue buff to mid lane. We still have other plans for preseason, including the usual updates and tweaks to items and runes. And we'll share more information about our plans for Okay, the hết all rồi I đúng have không? today. Back to Reed. A lot of exciting things. Cool stuff. Yeah? All Gì of à? it. Cái gì à? Đang diễn cái gì à? Wait. Uh-huh. Yeah? So I'm hearing that there is one last thing we forgot to show you all. You all remember the skin line you voted for at the beginning of the year. Ơi tính ra đó anh em, bây giờ tôi mới để ý nè. Last thing we Sau này á mà kiểu dạng tôi hói á, tôi để tóc giống ông này được á. Đúng tóc của tôi là tóc giống ông này luôn, có mấy cọng ở phía trước à. Xong rồi tôi sẽ cắt sát ở phía bên đây luôn. Tôi vuốt ra phía sau giống vậy luôn. Nhìn nó vừa chất chơi mà nó vừa ok quá ha. forgot to Yeah? Nè, ổng hói luôn nè, ổng hói vô sau giống tôi luôn, y chang tôi luôn á. Nhưng mà tôi bị mỏng hơn ở phần này nữa. The skin line you voted for at the beginning of the year, right? I think it was the Gothic skin line revamp. Được quá ha. Well, our skins team has Tôi been còn ít tóc ở phía trên hơn ổng hard nữa. at work reimagining that skin line. Say goodbye. Bye. And time for all of you to see some sweet concept art for the new Gia đình ma ám hả? skins. Này là con Raven ha. Này là con Reta Class ha. Cái này súng của ai đây? Súng của Reta luôn hả? God ha. Này chắc là Halloween ha. Con này con Trindle ha. Annie này khá là quen thuộc nè anh em. Nhìn nó giống ở trong anime ha. Nhìn nó cũng đẹp á. Căn bản nhìn nó đẹp á.